Người ta bảo bố để bao cô con gái. Bố có buồn không? Buồn cái gì? Bố chỉ cần những mẹ con của bố là được. Đúng rồi bố nhỉ. Buồn làm cái gì? Dài mới chả lọ. Ba cô con gái cứ gả chồng gần hết như con đây này. 2 tiếng lại sang thăm bố mẹ một lần. Còn đều nuôi bắt tranh này. Cái thằng cu gần nhà con ở bên xóm kìa, vừa báo bố mẹ mấy trăm triệu đấy. Thằng Mạch có lớp 9 kìa, lấy xe của bố nó đi cắm kìa, dai mới trả lọ. Đấy, ra mới trả lọ, đứt cả đầu. Mà nhá, ba đứa cứ nhìn chị Mộc Tập lấy chồng gần thôi, còn gần bố gần mẹ thi thoảng nhớ bố mẹ một cái là lại nhảy sang. Sang xem có cái gì để cua hết à? Một đứa cứ đã chết rồi, 3 đứa để báo đàn gà tao cũng là chở kịp nuôi.